Video tuần này thì sẽ về nhân giống sen đá, nhưng mà trước đó thì tụi mình phơi mầm trước khi đã qua tưới nước mà quên dẹp khay mầm, cái nó thành cây thủy sinh hết trơn rồi. Ý là nó ăn một cái vô không? Nói về những cái cách mà nhân giống sen đá thì hôm nay mình sẽ chia thành 3 loại chính cho mọi người dễ nắm bắt. Thì loại thứ nhất đó là nhân giống từ những cái cây mẹ mà có mọc cây con sẵn như thế này. Thứ hai là chúng ta sẽ nhân giống bằng lá. Thì trong cái phần nhân giống bằng lá này sẽ bao gồm là phần lá mầm và phần cành, và cũng như là phần mình sẽ cắt cái đỉnh cây. Thì ba cái này mình sẽ gom chung, tại phương pháp của nó cũng khá là tương tự với nhau. Cái thứ ba đó chính là thụ phấn cho hoa và lấy hạt đó để gieo. Thì thật sự phương pháp này mình thấy nó không phổ biến lắm, tại vì cây con á nó sẽ nhanh hơn là cái việc mà mình gieo hạt. Trường hợp nào mà mọi người sẽ dùng cái phương pháp gieo hạt này đó là khi mà mọi người muốn lai tạo ra giống mới, hoặc là chỉ đơn giản là vì sở thích thôi. Thì mọi người ai mà tò mò về cái phương pháp gieo hạt này thì nhớ coi tới cuối video nha. Rồi, đầu tiên là cái phương pháp mình tách cây con từ cây mẹ. Thì cái này nói chung nó cũng đơn giản thôi. Khi mà cây nó bắt đầu lớn á, thì nó sẽ có những cái con như kiểu thế này. Thì chúng ta sẽ, nếu mà lười á, thì mình cứ cầm và bứt ra thôi, không sao hết. Hoặc là mình có thể dùng cái dao để mình cắt cái phần này ra, mình nhân giống riêng. Hay khoe cho mọi người cái kệ mới sắm để đồ cho gọn, để quay phim. Thì ngăn đầu mình sẽ để mấy cái dụng cụ hay dùng, ngăn hai là để các loại đá rải mặt. Mình sẽ có bảng tên ở đây hết. Nếu mà bạn nào tới cửa hàng mà muốn coi sản phẩm thật thì có thể tới kệ coi. Và ngăn cuối là để chậu này kia.
Thì cái cây mà mình vừa mới nhân giống này là cây Blackwing, gọi là dễ trồng nhưng mà nó sẽ hay có vấn đề là nó dễ bị rệp là một, với lại nó đây mọi người nhìn ở giữa cái cây á, nó sẽ có cái màu tím này đúng không, thì khi mà mọi người để không đủ nắng thì cái màu tím này nó không có lên được, nó vẫn sẽ xanh xanh như cái lá ngoài thôi. Còn nếu mà để dư nắng thì nó hay bị cháy lá, nên tính ra thì cây này nó là thuộc loại dễ trồng á, nhưng mà chỉ có điều là trồng cho cây nó đẹp thì hơi khó xíu thôi. Ở cái phương pháp mà nhân giống bằng lá thì đa phần mình coi những cái video khác á, mọi người sẽ chỉ nói về việc nhân giống bằng lá không thôi, nhưng mà mình thấy nó sẽ liên quan tới những cái phần thêm, đó là nhân giống bằng cách là mọi người cắt cái đỉnh cây ra để thành một cây mới là một, và nhân giống bằng lá là hai, và từ cái phần thân á, nó sẽ mọc thêm những cái cây mới nữa là ba. Không phải là cái cây nào cũng có thể nhân giống bằng lá. Như ở đây mình có một cái cây gấu này, nhiều bạn lầm tưởng là cái cây này nó sẽ cứ bứt lá là nó sẽ ra như bình thường, hoặc là những cái cây mà loại xiên thịt á cũng là không thể nhân giống bằng lá không, mà thực chất cái mà nó nhân giống được là nó nhân giống bằng cành, hoặc là nhân giống bằng cái chồi ở cái phần nách, ở ngay cái thân á, chứ không phải là chỉ là cái lá không. Thế nên mình sẽ nhân giống cái cây này cho mọi người xem. Đa phần những cái giống sen đài hoặc là những cái loại sen cành mà phổ thông á thì đều sẽ dùng cái phương pháp nhân giống bằng lá được. Giờ mình sẽ tới hai cái cây sen đài này trước. Cây này thì nó vẫn khỏe mạnh bình thường, cây này bị cháy cái đầu lá rất là nặng, mà dưỡng lại để cái này nó đẹp thì rất là lâu luôn, nhưng mà cây thì vẫn khỏe mạnh nên mình sẽ dùng nó để nhân giống thay vì là đợi nó ra lá mới và hồi cây lại dần. Điều kiện tiên quyết để nhân giống cây á là cái cây của mấy bạn đang phải khỏe mạnh, trừ một số trường hợp là cây nó bị úng hoặc là nó bị bệnh mà từ gốc lan lên, thì để cứu được phần nào hay phần đó thì chúng ta mới cắt cái đỉnh để cứu lại nốt cái phần mà còn có thể cứu chữa thôi. Để cắt cái đầu cây này á thì có nhiều cách, mọi người có thể cắt bằng dao, cắt bằng chỉ, nhưng mà mình sẽ dùng chỉ nha khoa để cắt. Thì mình sẽ chừa tầm 2 tới 3 tầng lá. Lý do tại sao mình chọn chỉ nha khoa thì nếu mà mình dùng dao hay là dùng chỉ thường á thì nó sẽ, mọi người phải nhớ vệ sinh trước cho nó sạch, để cái vết cắt nó hạn chế bị nhiễm trùng nhất. Mặc dù là nói chung mấy cái này nó cũng khỏe thôi, mọi người không vệ sinh cũng được, nhưng mà với những cái cây mà nhập mà hơi yếu ớt một tí á, thì nên lưu ý. Quê quá à. Mọi người ơi, cây này khỏe mạnh quá, cắt không đứt. Hư cây luôn á. Đó, thấy chưa? Được chứ bộ. Bạn lại cứ khinh thường tôi. Vặt một vài lá thì nó sẽ lên vòng vòng xung quanh cái lõi này nè. Những cái vết cắt này thì một là mọi người cứ để khô tự nhiên, nhớ tránh nước, không có tưới nước vô. Hai là có thể dùng bột quế để rắc lên trên đây để nó mau khô cái vết thương. Mọi người cứ để nơi thoáng mát là được. Đó là đối với sen đài. Còn với sen cành thì sẽ đơn giản hơn, như là những loại sỏi hoặc là Tinkerbell. Đây mình có 2 chậu Tinkerbell. Thì chậu này mặc dù nó mất form nhưng mà trông nó vẫn đàng hoàng hơn một chút, nó vẫn còn ổn. Còn chậu này thì không thể chấp nhận được rồi, nên mình sẽ nâng giống nó. Với sen cành á, thì đơn giản hơn, mọi người sẽ đây, dùng tay lắc qua lắc lại những cái lá như thế này. Nhưng mà lá này nó bị khô rồi nè, lá này sẽ không dùng để nhân giống được. Thì những cái lá như thế này mới là những cái lá nhân giống được, nó còn cái mầm ở phía trong. Lưu ý là khi mà nhân giống bằng lá thì mọi người nên lựa những cái lá già ở tầng dưới nè, đừng cố gắng vặt hết lên trên, tại vì những cái lá non ở trên á, về mặt dinh dưỡng nó sẽ không đủ để ra được cả mầm và cả rễ, nên nó sẽ thường bị những trường hợp như là nó chỉ ra được mầm thôi, hoặc là chỉ ra được rễ thôi. Bước vặt lá như thế này là xong rồi, nhưng nếu mọi người chỉ vặt lá không thôi á thì sẽ khó mà mọc được cây con ở trên thân. Đây, cũng cái này nè, mình vặt lá xong mình để nguyên vậy, cái nó nuôi ra cái đầu đúng tốt luôn. Đầu đúng to, đúng đẹp, lên màu siêu rực rỡ tại Sài Gòn, chỉ có điều là cái dáng hơi kỳ. Còn khi mọi người cắt cái đầu thì cây của mọi người nó mới mọc lên được những cái mầm
xuyên suốt như thế này. Cái này là đang còn ít đó, nhiều hơn là chúng ta có. Đây, nó cũng đã từng là cái cây như thế này, xong cái mình cắt ra thì bây giờ nó lên mầm rất là nhiều. Những cái cây con này nó có rễ rồi nè, mình có thể bứt nó ra trồng riêng. Với mấy cái thân này á, mọi người cắt bằng dao cho nó nhanh, mà trước khi cắt nhớ vệ sinh nha. Mọi người nhớ cắt cẩn thận, đặc biệt là những người giống mình là tay để trang trí thôi chứ xài không có được nhiều. Này, mọi người có thể tận dụng những cái khay sen đá như thế này để phơi cái vết cắt cho khô. Một là mọi người đợi khô vết cắt xong rồi trồng luôn, còn không thì cứ đợi cái phần này nó ra rễ thì trồng thì nó sẽ nhanh hơn, mau lớn hơn. Hầu hết với những loại liên đài hoặc là những loại sen cành thì đều có thể dùng 3 cái phương pháp là cắt đầu, nhân giống bằng lá và nhân giống bằng thân. Tuy nhiên là vẫn có một số loại thì chỉ dùng được một trong 3 thứ đó thôi. Điển hình là 3 đứa ở đây. Đầu tiên là tới với cái dòng Ho đi ha. Ho thì nó không gọi là nhân giống bằng lá thì không chính xác. Tại vì thật sự á, mọi người phải bứt được một cái lá rất trọn vẹn từ cái thân của nó luôn, lấy đủ nguyên một cái mầm của nó thì mới có thể nhân giống được. Và thời gian nhân giống một cái lá ho siêu lâu, 4 tháng thì nó mới bắt đầu lú được cái mầm lên từ cái lá đó. Phương pháp nhanh nhất thì mọi người vẫn nên là nhân giống bằng cây con. Cây này thì nó đẻ con nhanh. Thứ hai là cái xiên thịt này. Xiên thịt này cũng nhân giống bằng cách là chỉ có thể cắt cành thôi, không có tỉa từng lá này mà từng lá để lên con được. Và cuối cùng cái loại phổ biến nhất thì là cái tay gấu. Tay gấu này thì một là mọi người cắt cái phần lá trên này nè, mà có cái cành này thì sẽ nhân giống được. Còn nếu mà với những cái phần lá dưới mà mọi người muốn tách ra thì bắt buộc mọi người phải có kỹ thuật một xíu. Tay gấu thì mọi người cứ cắt như thế này thì nó sẽ ra rễ ở cái phần thân, nó mọc thành một cái cây mới. Tiêu biểu là 3 loại này thôi. Mọi người muốn biết hơn về loại nào thì hãy comment nha. Thì mình cũng không biết là mọi người muốn coi cái gì nữa. Muốn coi cái gì phải comment đi mấy bà. Nếu mọi người có thắc mắc về cái màu sắc này thì là do trời đang mưa nhé, nên nó sẽ hơi u ám một tí xíu. Quay trở lại cái bàn ngày sáng thì đây là những cái mầm mà mình đã ươm trước đó rồi. Mọi người có thể nhìn ở trên đây thì sẽ có những cái mầm nó vẫn còn rất là mập, và những cái mầm thì nó đã teo đi rất nhiều, và một số cái thì nó khô đi hoặc là nó bị úng này kia. Hiện tượng này nó rất là bình thường, nó không phải là cái gì đó quá đặc biệt đâu mọi người. Khi mọi người ươm mầm sen đá thì sẽ có cái vấn đề mọi người thường hay gặp phải, đó là mầm sen thứ nhất là nó chỉ ra được rễ thôi, như thế này, nó ra rễ rất là nhiều nhưng mà không thể nào có cái mầm được. Hoặc là trường hợp thứ hai, nó ra được cái mầm nhưng mà lại không ra rễ. Nên mình có đi tìm hiểu thì thực chất nó không phải là do ảnh hưởng môi trường nhiều, mà phần lớn thì nó sẽ do cái sức sống của cái lá nhiều hơn. Đó là lý do mà mọi người nên vặt lá là vặt những cái lá khỏe ở dưới thì cái tỷ lệ của nó sẽ ra mầm cả đầy đủ, cả rễ cả mầm tốt hơn là những cái mầm ở gần trên ngọn. Sau khi mà chúng ta có những cái khay mầm như thế này thì không nhất thiết là mọi người phải để mầm trong khay đâu. Mọi người có thể để mầm ở trong những cái lưới treo đồ khô cũng được, thì nó sẽ hạn chế việc khi mà mọi người tưới nước cái mầm của mọi người nó ướt sũng như là hồi nãy chúng ta vừa được trải nghiệm. Nói chung là về vị trí đặt mầm thì mọi người nên đặt mầm ở cái chỗ nào mà nó thiếu sáng và có độ ẩm cao xíu. Tại vì cái gì nhỉ, cái protein hay là cái enzyme hay là bất cứ gì đó không nhớ nữa, để giúp cho nó kích thích mau ra mầm ra rễ thì nó rất là nhạy cảm với ánh sáng. Càng ít sáng thì nó sẽ càng nhanh, nên mình sẽ chọn là mình sẽ để ở dưới mấy cái gầm kệ như thế này.
nãy giờ đó là tất cả những gì mà mọi người cần biết về nhân giống bằng lá mầm rồi đó. Chỉ còn một vấn đề nữa là chuyện lá mầm nó thường hay bị rệp sáp tấn công. Nhưng mà cái vấn đề đó nó lại liên quan tới cái phần sau nhiều hơn. Nên chúng ta sẽ gặp lại nhau vào video sau nhé. Mình sẽ chỉ mọi người cách thụ phấn cho sen đá, chữa rệp và gieo hạt sen đá như thế nào. Khoe cho mọi người coi, cái này là cái khay mình nhân giống bằng cách cắt đầu nè. Mình sẽ chọt vào nó, quấy qua quấy lại đây, để khi mà nó mọc lớn rồi nó sẽ không có bị chen chúc với nhau.